rất dài và cũng đang kẹp lộc. Tình trạng này các nhà vườn hãy lưu ý và để tâm chăm sóc cái vườn nhãn nhà mình. Hoa nhãn trong thời gian này bật rất khỏe khi đã đủ thuốc và phân phun và đã tưới, đem lại bông nhãn đẹp thế này. Nhiều bạn bảo em là những bông này lộc hay hoa. Nhiều bác còn đi cấu lộc cơ. Vâng, em chào tất cả các bác và các bạn đã trở lại video kênh Cam Vài Lục Ngạn. Vâng, hôm nay là ngày 26 tháng 12 rồi, năm 2024, còn mấy ngày nữa là bước sang năm mới. Vâng, hôm nay em tiếp tục và đi làm video chia sẻ gửi tới tất cả các bác và các bạn một video trong thời gian chăm sóc cây nhãn ra hoa và ra lộc và đem lại tỷ lệ hiệu quả cao. Trước hết là chăm sóc cây nhãn trong thời gian này và những bông hoa bông lộc như thế này để chăm sóc thế nào và khống chế thế nào để đem lại cây nhãn ra hoa được tốt hơn và nuôi dưỡng hoa được đẹp và đem lại tỷ lệ là không bị lấm bệnh và đem lại tỷ lệ hoa nhãn ra trong thời gian này đều đẹp. Và bây giờ em mời tất cả các bác và các bạn cùng đồng hành video nhé. Và em chia sẻ trong video của ngày hôm nay cũng rất là quan trọng và khẩn trương trong thời gian khi cây bắt đầu là đang ra hoa, kéo hoa và kéo lộc trong thời gian này. Vâng, thì đây trước ống kính em quay và anh chia sẻ gửi tới tất cả các bác luôn. Thì trong thời gian này, cái vườn nhãn này em cũng đã cho bón phân trước hết là lân và kali gốc rồi. Và phun trên đã phun 10/10/10. Vi lượng và kẽm đã phun rồi. Hầu hết trong thời gian là cái kích thích và phun dưỡng chất vào cho cây nhãn trong thời gian này. Hầu hết là cây đang bật chồi rất đều trong thời gian này. Bác hỏi em thì thường thường như bông này nó lộc hay hoa, nó thật ra là bông hoa nhãn tầm này là đẹp nha các bác nhé. Cái cánh lộc này các bác phải giữ bên dưới 1-2 cái lá nền này. Còn thường thường đây này, như cái lách này, như của năm nay sang năm nay là cuối năm 2024 này, đa số này cái đài lách này là sau nó sẽ ra hoa các bác nhé. Sau này bên dưới này có lộc thì cái đài hoa này mình không cần lấy 1-2 cọng này mà mình xin lấy bên trên này. Và cái bông bên trên này cái hoa này mai rất đẹp và tỷ lệ ra hoa là đạt 100%. Và đây cả cây nhãn luôn, thì trong cái thời gian khi cái bông nhãn mà tai lách nó ra đều là các bác, khi cái lá bắt đầu nó đã chuyển đây này, các bác thấy nó chuyển và lá nó xanh, nó không xanh mà nó gừng mà sun vào này. Và những cái bông mà lá như thế này các bác ok nhé. Thì trong cái thời gian này đây em cho các bác và xem một số về những bông dài ấy, để các bác tham khảo cũng như là chăm sóc, cũng để biết được, nhận biết được, để biết là mình chăm sóc cái vườn nhãn nhà mình và tránh cái tình trạng nhiều bác vừa rồi nó quay video chia sẻ cho em thì hầu hết là em cũng xem ấy, nhưng mà các bác lại cấu đài lộc rồi, các bác lại cấu cái cánh lộc bên dưới này các bạn. Riêng em chia sẻ luôn, riêng làm cây nhãn để ra hoa và để ra hoa trong thời gian này, bông hoa hay là kẹp lộc kệ nó các bác nhé, thì mình không được phép cấu những cái lộc này. Mình cấu đi sẽ bông nhãn rất chi là không tốt. Vì riêng nhãn nó phải kẹp tí lộc và tí hoa. Đài bên dưới này 1-2 đài giống lách này thì đem lại cái cây nhãn sau bông hoa nó sẽ lên từ trên này các bác. Nếu mà được 3 cái lá, được 3 cái bông bên đầu dưới này mình không cần hoa, mình chỉ cần 3 cái đầu lên xong nó ra tầm này các bác nhé, thành bông cục luôn đấy. Thì tầm khoảng 20 phân các bạn. Thì riêng vườn nhãn này em đã cho phun ủ hoa là phun hoa cục và MKB phun 2 lần rồi. Mà trong thời gian khi kể cả nhà tưới phân thì em cho tưới lân rồi, tưới lân cũng tầm 10 ngày rồi các bạn, lân và kali rồi, đem lại cái tỷ lệ mà khi cái cây nhãn mà nó ra hoa đem lại rất đẹp cái bông hoa này các bác nhé. Thì riêng mà cái bông hoa nhãn mà nó khỏe, đây em chia sẻ cho các bác luôn, chẳng hạn khỏe như này nó sẽ có hoa. Nếu mà các bác phun cái dòng của em về cái dòng mà ra hoa cục ấy thì là ok, không lo. Nhưng mà riêng nhiều bác mà không phun được cái dòng ra hoa cục hoa ngắn ấy, thì bắt buộc trong thời gian này nó khỏe này là các bác là phải hạn chế. Trước hết là về nếu mà thời gian ấm này và các bác giữ ẩm bình thường thôi, nhưng quan trọng ở dưới gốc là các bác tránh cái tình trạng là khi cây để ra lộc khỏe này các bác rắc dưới gốc cho em là lân và kali vào, thì kali nó sẽ làm cằn cỗi về lộc và cành, nó chắc cành nhá, thì nó sẽ đem lại cái tỷ lệ để phân hóa hoa và khống chế về cái sinh trưởng tốt hơn. Và lân thì nó là phân hóa hoa rất tốt. Thì trong những cái video mà em làm ra, trong từng video chia sẻ gửi tới tất cả các bác, em vẫn chia sẻ thường xuyên. Còn những cái bông mà cây mà như thế này các bác nhé,
thì các bác nên bổ sung dinh dưỡng vào. Thì dinh dưỡng em vẫn chia sẻ đấy, những cái bông, những cây như thế này. Còn năm nay thì đa số là nhãn cũng là rất chi là đạt hoa, nhưng mà làm sao để cái cây nó ra hoa được đều và dưỡng được cái hoa được tốt, và sau này nuôi quả được đem lại năng suất và mẫu mã tốt hay không là cái vấn đề rất quan trọng trong thời gian này. Trước hết trong thời gian này là mình phải làm bông, làm hoa cho cây ra hoa các bạn. Hầu hết là cái vườn này cũng đang ra hoa báo hết rồi. Đây là nhãn miền này các bác nhé. Thì trên vườn là cũng có nhãn miền, có cả nhãn sớm, nhãn kháy cơ. Thì trong cái thời gian hôm nay em làm tổng hợp luôn, chia sẻ từ những cây mà đang ra khỏe và cây yếu để chăm sóc và bổ sung cái dinh dưỡng cần thiết cho những cây nhãn trong thời gian này, và những cái cây mà nó lá nó vàng nó úa nữa để chia sẻ cho các bác chăm sóc để đem lại hiệu quả và cũng là cứu cây và để cho cây ra bông. Thì bây giờ em đang chia sẻ về cái cây nhãn mà đang bật hoa đều và cũng có thể là những cái mầm nó khỏe, nó độc, thì chia sẻ cho các bác để các bác tham khảo cũng như để xử lý và khống chế cái vườn nhà mình đem lại cái cây nhãn. Trước hết phải ra phải hoa đều. Đây các bác xem này. Khi trong thời gian bông này thì các bác cứ cho lân vào kali nhá. Khi bắt đầu nó báo hoa tương đối là rõ ràng, đây cho các bác xem. Đây nhiều bác có bảo là cấu cái cánh lọc bên dưới, nhưng như này không được cấu nữa, các bác kệ nó đi. Nó ra 1-2 cái đài lọc bên dưới này càng tốt. Đây này. Thì sau nó đẻ đầu bên trên thì các bác chỉ cần rắc lân và kali mà phun bên trên cho em 10/10. Mà có thể mà những cái vườn nào các bác mà chưa phun ủ hoa, nếu mà ra khỏe như này thì các bác cộng thêm cái MKB vào để cho nó khống chế cái sinh trưởng và cũng đem lại cái tỷ lệ cây nó cũng vừa ra hoa. Trong thời gian này cũng phải thúc cả nước vào, kệ nó đi. Thì nước như cây khỏe thì mình thúc vừa phải thôi, để đem lại cây nhãn nó sẽ ra bình thường và hút đủ dinh dưỡng để nuôi cây và đẻ hoa các bác nhé. Thì hầu hết nhà vườn này em đã cho dùng tưới về phân, nhưng em chỉ cho tưới trước mắt là lân và kali thôi, và phun thuốc trên trong thời gian khi kích hoa các bạn. Đây này, hầu hết là nhà vườn này bật hết đều hết rồi. Còn những cái bông này là mai nó sẽ ngắn này các bác nhé, thì em sẽ ra từng video chia sẻ chăm sóc từ lúc khi bắt đầu ra hoa, kể cả nuôi quả các bác ạ. Thì trong thời gian mà khi cái cây nhãn nó ra hoa mà nó đuối là các bác, chẳng hạn những cây nào nó đuối thì các bác lên thúc về cho em thêm cái vi sinh vào để nó kẹp lọc kéo lên. Nhưng cây này thì nói chung là cái bộ lá là nó cũng không đầy đủ lắm, có thể cây này nó bông cục rồi các bạn. Đây này, bông này bông ngắn này. Nhưng cây này các bác sẽ thúc thêm phân cho em. Đáng lẽ phải thúc sớm ấy, thì nó sẽ đẻ cái lọc đây các bác này. Đẻ đây này. Đây như nhà vườn em cho thúc hạt số là sẽ cái cánh lọc này mai nó sẽ đẻ ra 1-2 cánh. Sau đó bông hoa nó rất gọn các bạn. Thì thời tiết của 2 hôm nay là thời tiết cũng độ ẩm rất cao rồi, cũng sang tiết xuân rồi các bạn. Đem lại cái khí Tết rất chi là dạo dực trong cái phần cuối năm này, mà hầu hết là cũng rất tốt, và thời tiết không nắng mà thời tiết nó ấm và dễ chịu. Và trong thời gian này là cũng đang 2 ngày hôm nay là thời tiết nó cũng có mây, cũng mưa lất phớt các bạn. Và em chia sẻ sang cái cây bên này nhé các bác nhé. Thì riêng các bác mà có những cái cây nhãn mà nó đuối mà sức mà kiểu lá già mà nó cằn như thế này thì là các bác sẽ tưới đẫm cho em dưới gốc kia, dưới gốc, xong các bác tưới vi sinh, rắc vi sinh và tưới cho em nhé, để cho cây nó kích thích rễ và lân ấy, để kích thích rễ cho nó sinh trưởng, nó sẽ bật kéo theo lọc ở đài các bạn, ở cái đài hoa. Còn không những cây yếu này cái bộ rễ nó kém, thường cái cây nhãn bây giờ nó đang sinh trưởng để ra hoa, thường cái mùa nó giao mùa từ mùa rét, mùa đông sang bắt đầu là mùa xuân, thì cái tỷ lệ cây nhãn hay bị tụt, thường hay bị tụt ấy, hay bị úa vàng lá và rụng lá, là những cây nhãn là cái bộ rễ kém các bạn. Còn đây các bác đây em cho nhà vườn cũng tưới và cũng giữ ẩm đều, thì ẩm đều và lân và gốc là các bác là phải tưới vào. Cây nào đuối là các bác rắc thêm cho em cái vi sinh nhé, để cho cây nhãn nó nuôi được ra hoa tốt hơn trong thời gian này. Và trong cái thời gian khi mà nuôi hoa thì các bác nên kết hợp phun bên trên cho em. Như cái cây mà tầm như lộc lá như thế này
ổn định này thì các bác em vẫn cho phun nhà vườn là phun rồi. Đợt trước em cho phun 10 60 10 cộng với vi lượng với kẽm rồi. Còn đợt 2 là cách nhau 7 ngày các bạn chỉ phun 2 lần thôi. Thì sẽ cho phun bo và mình không phun 10 60 10 nữa mà thời gian này hoa đã ra tầm này rồi thì mình sẽ phun bo để nuôi dưỡng để cho cái bông hoa nó tốt hơn, đẹp hơn và nó mập hơn. Bo thì em vẫn cho nhà vườn thường thường phun ấy, em vẫn chia sẻ với tất cả các bác ấy là phun là bo amino hoặc bozone và cộng với vi lượng và kẽm vào thì phun 2 lần thôi. Thì trong cái thời gian này để mình vừa dưỡng hoa, làm hoa để cho cái bông nhãn nó tốt, ra hoa đều, và sau là cái bông hoa ấy nó tránh cái tình trạng là bông hoa nó bị quai cọc và phát triển nó kém các bạn nhé. Và sau lại tỷ lệ nó đậu quả nó cũng không tốt khi mà không đủ dinh dưỡng cho bông hoa. Vì dưới gốc hầu hết trong thời gian này là mình chăm sóc là chỉ có lân và kali ở gốc thôi để cho cây nó hạn chế về sinh trưởng khỏe, bông khỏi dài. Thì quá trình khi nó bá hoa rõ dài đều những cái bông này là nó đều hết rồi các bạn. Đây cái lộc này ngày mai nó sẽ teo rụng này. Đấy, khi hoa đã phát triển này là tương đối này các bác, cũng tầm 10 phân rồi. Thì như thế này cũng chia sẻ các bác nhé, thầm thế này là hoa là nhãn đã quá đạt rồi các bạn. Nay mai những cái bông hoa khi mình phải tỉa bớt đi, vì cái nhãn nuôi mình không cần thiết để nuôi nhiều nó đem lại cái tỷ lệ là quả nó không được đạt và nó sẽ kiệt sức. Mình tỉa thưa đi thì mình đem lại cái tỷ lệ cây nhãn nó sẽ tập trung dinh dưỡng nuôi sang những chùm mà mình để cho cây nó phát triển và nuôi quả ít chùm nhưng quả nó to nặng ký, và mình sẽ làm được vừa năng suất. Những cái chùm bé cái chùm vừa ấy, mình nếu mà để dày thì cây nhãn nó nuôi mà số lượng các bạn chỉ là hơn một tí nhưng mà quả phát triển, cây phát triển nó kém hay bị suy kiệt và đem lại cái tỷ lệ quả nó không to được như khi mình tỉa bớt những cái bông. Thì trong quá trình thời gian này là các bác rút cành, em vẫn chia sẻ là rút cành bớt ở trong thân đấy, cành răm, cành vô hiệu hóa mình không để làm gì. Sau quá trình khi cây nhãn mình giúp thưa thì sau đó là trong nay mai khi cây nhãn nó có quả lon thì mình sẽ đi tỉa bớt những cái đầu bông nhá, tỉa hàn bông đi các bạn, chứ không phải là cắt đầu bông. Mà riêng nhãn mà nó phun mình bây giờ nó dùng làm theo khoa học, thường thường là có các dòng thuốc để mình kim hãm và để làm bông nó gọn này các bạn. Đây trong thời gian này các bác có vườn nhãn này là cứ phun thuốc và lấm sâu vào cho em và dinh dưỡng vào là đem lại tỷ lệ là ăn Tết xong là quá trình hoa nhãn tương đối là dài. Bật hết rồi các bác nhé. Riêng nhãn cây to cây nhỏ đa số cũng bật trồi hết rồi. Thì như cái cây mà nụ đuối như này cho các bác xem này, cây đuối này là các bác nên thúc mạnh. Thúc mạnh thì nó cho lân và cái vi sinh vào. Nếu đuối quá thì các bác có thể là cây nào đuối thì các bác kết hợp luôn cho cả thêm LBK vào, một có thể Việt Nhật để mình thúc thêm để cho cái cây đuối này, chủ yếu cây đuối nha các bác nhé. Còn cây khỏe này mình không cần thiết, cây khỏe này mình thúc vì nó đã khỏe rồi, mình không cần thiết phải thúc mạnh trong thời gian này. Mà thúc mạnh thường thường là bông nó sẽ vượt dài ra, là tỷ lệ cây nó sẽ nuôi bông nó không gọn mà không đẹp sau này để mình bán và làm mã nó cũng không đạt các bác nhé. Thì như những cái cây mà nó yếu và nó bị bộ rễ kém thì em chỉ chia sẻ là với tất cả các bác là rắc lân và vi sinh, đuối là cho thêm ít Việt Nhật vào để thúc. Còn khi trong cái thời gian mà nhà vườn đã thúc rồi các bác đây này, những cái bông hoa kể cả đây cái cây nhãn ăn sớm này là vẫn đang ra hết. Đây là nhãn Hồng Khánh nhá, cũng ra bông hoa cũng tương đối là chi chít. Đấy, trong thời gian này các bác chỉ cần sử dụng như những cái dòng thuốc em chia sẻ các bác xem tham khảo. Có thể là các bác vào Zalo em sẽ tham khảo, em gửi các mẫu mã, các bác nào mà chưa dùng thì tham khảo các dòng thuốc ấy để mình sử dụng. Thì về phun cho nhãn trong cái thời gian này thì những cái sản phẩm em chia sẻ thì giá thành nó hợp lý các bạn, nó không cao mà phun cũng hiệu quả, đem lại cũng rất là tốt cho cây trồng trong thời gian này, từ cây vải, cây nhãn các bạn. Còn riêng cái nền đất mà khô là các bác trước hết mùa này các bác phải giữ ẩm cho em nhé, thì xong là rắc phân xuống gốc ấy thì cây nó mới sinh trưởng, mới ra hoa đều được. Còn riêng về nước thì rất cần thiết cho cây nhãn để trong quá trình khi để phân hóa mầm hoa và ra hoa trong thời gian này. Nếu mà cây mà thiếu nước là cây không thể nào phân hóa và ra hoa được, không được đều, mà để cây khi mà úa vàng là còn hỏng các bác nhé.
Đây các bác xem những cây mà lộc này nó cũng đang tương đối ra đều hết rồi. Còn những cây mà nó ra tầm mà nó dài như vừa lấy là các bác đã rắc lân vào cái đấy rồi, kali rồi thì ok các bác. Đây này, đầu hết cái bông hoa đây, cái lá rất rậm. Thì cái riêng những cái cây lá rậm rung rinh này thì hầu hết là mình thúc thì hầu hết là nó không thể nào kéo lộc được các bác. Đây này, sau nó sẽ đầu hoa hết các bác nhé. Thì đặc điểm của năm nay riêng nhãn ấy, là ra hoa 100%, nhưng mình để chăm sóc làm sao cho bông hoa được nó đẹp, hạn chế về cây về bông dài, và hạn chế cho cây những bông yếu và cây yếu các bác, để mình đem lại cho cây làm sao nó khỏe và bổ sung dinh dưỡng vào cho cây sinh trưởng tốt, nuôi hoa trong thời gian này, để khi mà bông hoa ăn tết xong là nó nở là đem lại dinh dưỡng đầy đủ, và cũng là phòng sâu trừ bệnh tốt. Đây hôm nay em đưa các bác đi tham quan hết một lượt trong ngay vườn nhãn, cũng như chia sẻ để gửi tới tất cả các bác trong thời gian này chăm sóc cho cây nhãn này đem lại hiệu quả cao. Đây cho các bác xem hầu hết là cây nhãn nó cũng đã bật đều hết rồi, đưa cho các bác đi xem hết cả vườn đấy nhá. Và vừa đi vừa em cũng chia sẻ luôn, thì trong thời gian chăm sóc cái cây nhãn này là cần thiết đấy, chỉ cần những là lân và kali rắc gốc trong khi để làm hoa. Mà khi cây bắt đầu nó ra hoa đều thì tầm có khoảng ra dài tầm này các bác nhé. Thì tùy theo cây trong thời gian này mình sẽ ăn NPK sau, ăn qua Tết thì các bạn cho. Khi những cây mà nó sẽ bật đều rồi thì lúc đấy mình cần thiết là cho NPK. Còn trong thời gian này làm hoa là các bác chỉ cần lân và kali cho em để làm cho cây chuyển hóa và ra hoa trong thời gian này, đem lại tỷ lệ hoa đạt, tỷ lệ hoa cao, tránh cái tình trạng khi bông hoa dài. Nếu mà các bác trong thời gian này mà các bác mà đã cho rắc về LPK hay cái loại mà đạm cao trong thời gian này, nó sẽ sinh trưởng bông rất dài các bác nhé. Như cái cây yếu này các bác ở đây em chia sẻ tiếp, cây yếu này bông hoa này hoa rất chùn chùn nha, nhưng mà cái này là các bác sẽ thúc mạnh lên này. Bác rắc luôn LPK cho em thì nó sẽ kéo cái đầu ra. Khi mình đã phun ủ hoa rồi và trong thời gian ra hoa này thì hầu hết là trong của năm nay là cây nhãn nó sẽ kéo ra lộc và sẽ ra hoa, riêng cái cây mà lá thiếu. Còn nếu mà những cây nào và bị vàng mà nhất là đốm này các bác nhé, rất quan trọng là cái bệnh đốm lá đây này, các bác phải để ý lưu tâm nhé. Cái bệnh này nay mai cây nhãn ấy, cứ bị lá nào đốm sau đó nó vàng, nó gọi là bệnh ghẻ đấy, bệnh sương mai thán thư. Cái bệnh này nó rất phổ biến cho cây nhãn, sau đó nó sẽ rụng hàng loạt. Đây này, những cái lá mà đốm sau nó sẽ vàng các bác. Đây lá xanh rồi nhưng mà sao nó rụng vàng này. Đấy rất quan trọng trong thời gian này để mình bổ sung cho cây nhãn. Mà trên vườn mà các bác mà muốn rắc vôi để muốn cho cây trước hết là vừa khử trùng ấy, thì trong thời gian này là các bác nếu mà rắc lân và kali rồi cũng phải tầm 10-15 ngày thì các bác mới rắc vôi được nhé. Thì các bác cứ rắc vôi đi, xong quá trình trong thời gian này cây mình phải khử trùng vườn thì đem lại nó sẽ quá trình khi nó ra hoa ổn định, lúc đấy mình mới cần thiết để mình đưa NPK vào. Riêng vôi và các dòng phân hữu cơ hay phân kia là cũng phải bón cách nhau ra các bác, thì cái tỷ lệ cây vôi là nó kèm là nó không hỗn hợp được với các dòng phân, nó khử trùng chất tốt. Đây còn cho các bác xem cái cây nhãn này thiếu lá này, các bác cứ tưới đẫm này cho em này, tương phân nhiều hầu hết nó sẽ kéo lọc về các bác. Đây này, cho các bác xem này. Đấy, cho đầy lọc đi, đầy lọc xong là quá trình nó sẽ đầy đầu này các bác nhé. Khi làm cây nhãn đúng cái thời gian đúng tiết xuân này ra hoa nó vẫn cứ ra hoa, lọc nó kéo lọc, nhưng mà quá trình những cây yếu này các bác cứ làm cho em như vậy, hầu hết là vẫn kẹp lọc ở cây lèn dưới này và sẽ đẻ đâu hoa, thì cây nhãn này quả mới đẹp. Còn không như cây này các bác xem này là bộ lá rất yếu và rất thiếu, và khi mà có quả thì nó nuôi quả rất kém, mà mẫu mã này mại cũng xỉn, đem lại cái tiền lẻ không tốt các bác. Đây thì nhiều bác cũng chia sẻ vào những cái cây nhãn như này thì các bác lá yếu không có, các bác thúc này cho em, cứ thúc đi thì sau nó sẽ đẻ đầu các bác. Nhưng quan trọng là mình phải cho lân và kali vào thì nó chuyển hóa trong thời gian này, nó chuyển hóa và ra hoa các bác nhé. Thì nó có đủ các chất thì các bác đã phun bên trên như một kích phát tố là 1-2 là cây phun cây 10-60 rất tốt để cho cây chuyển hóa ra hoa, kích ra hoa trong thời gian. Đấy, những cái bông này là hoa này cũng tương đối là đạt, và cái bông này cho lọc đi nhưng mà nay mai sẽ đẻ đầu hoa này, các bác thấy đầu chưa. Thì năm nay thời tiết nó rất ưu đãi cho các nhà vườn, các làm cây ăn trái để ra hoa. Và của năm
cuối năm 2024 này sang năm 2025. Thì năm nay là làm về hoa ăn trái nhiều cây khác cũng rất chi là thuận tiện để đạt, làm rất dễ các bạn, đem lại cái tỷ lệ là đạt hiệu quả cao đấy chứ không phải thấp đâu. Thì trong cái thời gian mà mình đã làm bên trái thì bắt buộc là mình phải làm theo đúng cái kỹ thuật, theo thời điểm quy trình một thì mới đem lại cái nhãn và ra hoa đúng tiết và đúng thời điểm, đúng thời gian, và sau này nó sẽ nuôi được cái bông hoa được tốt và chống được cái tình trạng lấm bệnh, và sau này nó ra hoa và đạt hiệu quả và đem lại năng suất hiệu quả cao về cả mẫu mã cũng vậy. Vâng, thì hôm nay em cũng làm một video chia sẻ gửi tới tất cả các bác, một video trong thời gian cuối năm này là chăm sóc cái cây nhãn và phun ủ và chăm sóc những các dòng phân để cho cây nhãn nuôi dưỡng bông hoa và ra hoa được đều và tốt hơn, để đem lại cái cây nhãn sang năm 2025 đem lại năng suất và mẫu mã đẹp và bán được giá cao các bạn. Riêng nhãn kể cả cây ăn trái nào cũng vậy, khi mà một năm mà được mùa bắt buộc là mình phải làm được mẫu mã đẹp, kích cỡ quả rồi, tốt rồi, năng suất rồi, nhưng mà mình phải làm được từ về mẫu mã và chất lượng là đem lại cái hàng đầu là cái giá cả và thu nhập cao. Thì trong cái thời gian khi làm hoa em chia sẻ gửi tới tất cả các bác từng thời gian, từng thời điểm một, từng loại thuốc, trong thời gian nào cần thiết loại nào thì sẽ sử dụng loại đấy các bác ạ. Thế còn trong thời gian này là mình chỉ cần sử dụng để làm sao để cho điều tiết cho cây để ra hoa, phải ra hoa xong đạt hoa rồi, xong lúc đấy là mình mới cần thiết là phun trên và bón dưới những cái loại phân nào để nuôi dưỡng quả lon sau này. Vâng, thì trong buổi sáng hôm nay em cũng làm một video gửi tới tất cả các bác xem video và muốn tham khảo và các dòng thuốc cũng như là muốn thêm về những cái sản phẩm để mình biết hơn thì hãy vào Zalo. Em kết bạn, em sẽ gửi các hình ảnh cho các bác xem và tham khảo từ mẫu mã và các thành phần của thuốc để đem lại chăm sóc cái cây nhãn và nhiều cây ăn trái khác đem lại hiệu quả cao. Vâng, em cũng xin phép dừng video, hẹn tất cả các bác một video sau.